Xe máy điện Trung Quốc khoe khả năng lội nước ngập lửa mét. Xe ô xe điện sở hữu vượt lũ ấn tượng. Xe có hai phiên bản với giá bán từ 25 triệu đồng, hứa hiện thu hút sự chú ý của người tiêu dùng Đông Nam Á. Tham gia triển lãm Fair 2024 ở Indonesia, hãng Xpeng Trung Quốc đã chính thức giới thiệu mẫu xe đạp điện mới nhất mang tên SG Max với phiên bản thường và Pro. Xpeng SG Max sở hữu thiết kế đặc trưng của các xe máy điện Trung Quốc. Phần xe khung chuốt dạng chữ V thường thấy mà vát đáy, phần xe rộng để chân thoải mái, ít dài chở được thêm người ngồi sau. Sage cho biết hai phiên bản chỉ có một vài điểm khác nhau nhỏ. Chẳng hạn thì bản Pro được có thêm ba ga cho những người có nhu cầu chở đồ. Trong khi đó, bản thường có đệm lưng phía đuôi xe, giúp người ngồi sau có thể cảm thấy thoải mái hơn. Còn lại, các thông số kỹ thuật là tương tự. Chinese Electric Motorbike show off the ability to withdraw half the meter of the water. The Sage SC-Max electric motorbike model process impressive road overcoming. The car has a two version, with the price starting from the only million VND, promising to attract the attention to target Asian consumer. Participating in the Jakarta Fair 2024 exhibition taking place in the Indonesia, Sage China officially introduced the largest electric motorbike model called SG Max with a two version, regular and Pro.